Xin chào tất cả anh em Lê Thanh Tài đây. Chúc anh em có ngày mới vui vẻ luôn nha, công việc được thuận lợi. Hôm nay em sẽ lên một số con hàng mùi thuốc này, giá sinh viên này, hàng sưu tầm giá cao này, đầy đủ hết anh em. Clip này thích hợp với nhiều anh em ha. Ở cuối clip thì em sẽ có một số vỏ về cho anh em mùi thuốc ha, hoặc là tập trích hay làm gì đó ha, biểu diễn gì cũng được ha. Hàng bên em là hàng chính hãng nha anh em, hàng em bao chính hãng luôn ha, để cho anh em có sự tin tưởng ha. Anh em phát hiện hàng lỗi, hàng phay thì hàng kém chất lượng thì em sẽ 1 đến 10 cho anh em luôn, cho anh em thoải mái luôn. Anh em chỉ cần chứng minh đó là con hàng không phải hàng chính hãng là em sẽ đền cho anh em gấp 10 lần cái giá trị hiện tại nha. Tặng anh em con Jeep luôn. Hôm nay em không mời anh em làm bi nữa, tại mới hút xong cái đợp luôn. Thôi em vào thẳng vấn đề luôn ha. Còn được ít con rồng này. John Kennedy này. Rồi em kiếm những cái con hàng giá rẻ trước ha. Đây, hàng giá rẻ đây. Con này mạ bạc nha anh em, mạ bạc Văn Soái Đồng Tâm. Năm 2010 nha, con này là phôi phai rồi nha anh em. Mạ bạc có phôi phai, có cũ kỹ ha. Hàng này hàng mùi thuốc. Hàng mùi thuốc. Nhưng nhìn vô là chắc lừ luôn nha anh em, rất là chắc luôn ha, nó có một cái nét riêng ha anh em ha. Rồi ruột 210 luôn nha. Giúp trong làm trạng lên rất là ít lửa, nhưng có phôi phai. Con này em giao lưu với anh em giá 400.000 nha, 400.000 bao ship. Rồi. Bánh cực kỳ bén là Văn Soái luôn nha anh em, Văn Soái luôn, Văn Soái Đồng Tâm luôn, giá 400.000 luôn nha anh em, quá rực rỡ. Và anh em bao mùi thuốc luôn, chỉ 400.000 thôi, phải nói là rực rỡ nha anh em. Bánh cực kỳ bén luôn, 400.000 bao ship. Anh em nào có mua xăng kèm Jeep thì em gửi luôn nha. Em gần hết xăng rồi, xăng nhà còn đâu, tầm có một thùng nhỏ tầm có 20 mấy lon, 24 lon ha. Nên anh em nào mua xăng thì báo em lên đơn luôn, kèm xăng luôn nha, cho nó dễ cho anh em khỏi đỡ đi mua chỗ khác nữa. Và xăng của em là xăng chính hãng luôn nha, đá chính hãng và bắt chính hãng luôn ha. Và lên cho anh em một con rồng. Mạ bạc 506. Limited 0616. Cách đây khoảng 2 ngày ha. Bên Zalo em bán một con Red 33. Số limited là 1616 nha. Mới bán cái đợp xong đây, giờ cầm tới cái con 0616 nữa. Này có duyên với 616 quá ha. Rồi tiếp theo lên cho anh em một con rồng 506 mạ bạc nha, dòng đít lôi xuất nhật. Con này trong tình trạng lướt lửa thôi ha, xài rất là lướt lửa luôn. Bánh cực kỳ bén, ruột 506, xài cực kỳ lướt nha anh em. Một con rồng luôn, rồng khách ăn ngon nha anh em, zin hãng luôn nha.
rồng khắc ăn mòn xin hãng, hàng live new nha anh em, bản limited 0616. Con này em giao lưu với anh em giá 850.000 nha, 850.000. Hàng xài cực kỳ lướt luôn ha, bánh cực kỳ bén. 850.000 cho một con rồng là quá rực rỡ nha anh em. Bao ship luôn nha. Anh em chốt thì vui lòng chụp màn hình nhắn tin qua Zalo nha. Số điện thoại Zalo em có để dưới tiêu đề nha anh em. Bên em nhận cọc mới lên đơn nha. Con này anh em không chốt, clip trước anh em không chốt thì nói chung là em thấy luyến tiếc cho cái số phận của nó quá. 596 mà bạc lên nước đang thui thà lùi luôn ha. Đó. Nhìn nó rất là chắc nha anh em, không biết anh em thấy trong clip sao chứ ngoài em thấy rất là chắc, chắc nụi luôn á. Con này ăn cực kỳ hay nữa, bánh cực kỳ bén nữa. 596 ruột 595. Ok, con này em sẽ đổi một cái ruột, em làm cho nó trùng ruột cho anh em luôn ha. Em sẽ lấy cái ruột 96 đẹp hơn cái ruột đây luôn ha, em bỏ vô cho trùng luôn ha. Anh em nào chốt con này thì báo em bỏ cho trùng ruột nha. Nước bạc là nước rất là chắc lừ luôn nha anh em. Cái con này nguyên bản nó có một cái emblem ha, nhưng mà chỗ cũ đã lấy ra rồi. Con này em giao lưu với anh em giá 700.000 nha, 700.000. Không phải đơn giản là 700.000 nè, nó phải có cái gì đó anh em hiểu ha. Hàng chất lượng 700.000 nha. Nhìn cái vẽ gọi là cái vẽ đẹp cổ điển của nó anh em. 700.000 bao ship. Một con La Mã 96. Ủa con này 95 nhưng phải 96 nha. 96 chứ không phải 96. Cái nước đen là nước đen quá nhìn không ra luôn anh em. 96 chứ không phải 95 nha. Rồi vẫn như cũ là ruột 95 này, sẽ đổi ruột 96 qua cho anh em luôn, anh em yên tâm về vấn đề này ha. Anh em chốt con này thì cứ báo em đổi ruột nha. Rồi, con này giao lưu với anh em giá 700.000 bao ship, một hàng rất là chất lượng nha anh em. Ông cực kỳ hay nữa, âm zin luôn, hàng nguyên bản nha, toàn bộ hàng bên em là nguyên bản từ A tới Z ha. Anh em khỏi sợ lăn tăng về chất lượng rồi thay lưới gà hay thay bánh xe hay là nói chung bùa phép gì anh em hết ha, không có chuyện bùa phép gì ở đây hết, hàng sao bán vậy. Rồi nói rõ cho anh em dễ hiểu ha, dễ hình dung ha. Hàng zin nguyên bản, con nào thay cái gì thì em nói cái đó. Thay bánh xe thì em sẽ bảo là thay bánh xe, thay lưới gà thì em bảo rồi thay lưới gà ha. Rồi, ngoài ra là nguyên bản hết, em không nói là nguyên bản hết. Về anh em phát hiện thay bánh xe thay lưới gà vậy cứ gọi cho em trả tiền lại cho anh em luôn. 700.000 nha, bao ship, quá rực rỡ luôn anh em. Rồi tiếp theo lên cho anh em một con drone phơi xước 597. Con này qua sử dụng rồi nhưng mà còn khá là đẹp nha anh em, không hề có dấu cắn mớp gì hết nha, kiểu như hàng lay new vậy đó. Hàng nguyên bản luôn, chưa vệ sinh chưa gì hết, bánh xe bán ruột 597 luôn nha anh em. Con này giao lưu với anh em giá 620.000, hàng quá đẹp, chỉ 620.000 thôi, một hàng quá đẹp ha. Cái tay em bắn rời vô bắn cho em lao là sập bóng nha anh em. Rồi em lao sơ một mặt cho anh em xem ha, đây em chưa lao ha. Đó, 620.000 bao ship, một hàng cực kỳ đẹp luôn.
Anh em thích về anh em vệ sinh thì anh em vệ sinh, còn không thì em sẽ vệ sinh kênh dẫn lại cho anh em nha, anh em yên tâm. Con số 4 nha. Tiếp theo lên cho anh em một con này, cái bảng này nó nằm, cái con này nằm trong cái set chủ đề 90 thờ nha anh em, bản kỷ niệm 90 thờ ha. Cái con này nó ở cái giai đoạn 25 thờ, kỷ niệm 25 thờ nha anh em. Một con hàng set, nó nằm cái set nó là 6 con nha, set 3292 nha, set 60 thờ, còn năm 96. Tổng thể rất là đẹp luôn nha, không hề có tì vết gì luôn. Này, sợi cực kỳ lướt luôn nha, cực kỳ lướt lửa kẹt đá luôn này nha anh em. Hàng nguyên bản nha, tại hàng thuộc dạng sưu tầm hết rồi nên anh em để nguyên bản hết luôn. Anh em nào muốn canh chỉnh thêm canh chỉnh, anh em nào không muốn canh chỉnh thì để nguyên bản về anh em sưu tầm nha. Con này em giao lưu với anh em giá 850.000 nha, một con hàng set trong bản 60 thời nha anh em. Cái con này là bản kỷ niệm 25 thờ này, 32 và 57 này, chủ đề xin hãng luôn nha, 850.000. Một hàng nói chung là gần như là mới luôn nha, bao ship luôn nha anh em. Rồi, tiếp theo lên cho anh em một con replica dòng tái bản, nơi chói nha đây, dòng tái bản năm 1932 nha, replica original nha, nghĩa là nó tái bản lại nguyên bản nha, nguyên bản gốc nha, nó tái bản lại nguyên bản gốc nha anh em. Rồi góc cạnh nói chung là không hề có dấu gì luôn ha, một con hàng còn cực kỳ đẹp, qua sử dụng rồi nha anh em. Mặt trước qua sử dụng thì nó có sức tơ nhẹ phía trước một xíu, còn ngoài ra là đẹp không góc chết luôn ha, đẹp không tì vết gì luôn. Con này hình như chưa cho đá, em sẽ cho đá lại cho anh em ha. Rồi, con này em sẽ giao lưu với anh em giá chỉ 1.550.000 nha, hàng còn cực kỳ đẹp ha, hàng còn cực kỳ đẹp, góc cạnh này không có cái dấu gì luôn này, 1.550.000. Chỗ đây nó có dăm nhẹ một xíu nha, dăm nhẹ một xíu, không có đáng kể gì hết nha. Con rép là nhìn nó rất là chất lượng rồi, nam tính mà còn rất là đập tay nữa nha anh em. Quá đẹp, 1.550.000 nha, bao ship luôn. Tin ơi, ra ngoài kia lấy có thuốc với hộp quẹt cho ba con. Rồi xe ra lấy đây, con ra lấy đi. Rồi 1.550.000. Xíu anh em nào vỏ thì có mấy vỏ đây ha, soạn vỏ cho anh em tôi sẵn luôn. Wow, Liberty, nữ thần tự do. Rồi lên cho anh em một con nữ thần tự do ha, năm 96, con này trong tình trạng new. Độ 96 trùng luôn nha anh em, thằng new nên em không có mô tả gì thêm nữa ha, new full box. Con này giao lưu với anh em giá 1 triệu thôi, 1 triệu full box, thằng new nên em không có mô tả gì thêm nha anh em. Cảm ơn trai nha, ra thay đồ tắm rửa đi con. Rồi 1 triệu new năm 96. Anh em chờ em xíu nha,
mà anh em làm ngậm nước luôn ha. Tiên ơi, mình ra tắm đi không? Mọi anh em làm bi luôn nha. Nãy giờ cũng thèm nói chuyện hơi cũng thèm. Vô luôn anh em. Rồi tiếp theo lên cho anh em một con dính bẩn thôi. Dính bẩn thôi nha. Niêu 1981, một vạch sắt. Thằng niêu nha, thằng niêu tay em bẩn thôi. Em lau qua một nước cho anh em xem ha. Em lau sơ qua. Thằng niêu chưa lên lửa nha anh em. Còn nguyên bụi luôn, này. Rồi cái đồ cực kỳ đẹp. Còn nguyên bụi bảo quản luôn này nha anh em. Đó. Rồi, con này em giao lưu với anh em giá mềm thôi, 1.800.000 thôi. 1.800.000 nha, 1.800.000 cho một con chiếc 1981 new nha, chưa lên lửa. 1981 chỉ 1.800.000 thôi nha anh em, quá rực rỡ luôn anh em. Rồi, con số 8 1.800.000. Rồi, tiếp theo lên cho anh em một con Kenwood gì đây, emblem xin hãng nha. Khen nó viết tắt của cái này nha, KH này nè. Emblem xin hãng mạ vàng nha anh em, mạ bạc trên con jeep mạ bạc nha. New năm 96, còn nguyên bụi luôn này, kẹt đá luôn này. Ruột năm 96 luôn nha. Con này trùng tháng trùng năm luôn anh em, dành cho những anh em khó tính. Con này giao lưu với anh em giá 1 triệu nha, về cho anh em sưu tầm. 1 triệu em lên xin hãng luôn, em lên mạ vàng xin hãng nha, trùng tháng trùng năm luôn. Tiếp theo lên cho anh em một con này, cái con này mới độc dược nè, cái con này có quà tặng kèm theo nhưng mới đúng bài của nó nè. Bản kỷ niệm nha, bản kỷ niệm của in là tiền này, đúng không anh em? Đại khái đó là bản kỷ niệm 200 năm thành lập Hiệp chủng quốc Hoa Kỳ này, năm 1776 1976 này, là kỷ niệm 200 năm này ha. Đây để em chờ một xíu nha. Cái con này nó hay chỗ là nó có một cái giai đoạn lịch sử, nó gắn liền với một giai đoạn lịch sử ha. Anh em chờ một xíu nha. Đây 1776 đây nè,
đó, 1976 1776 này là cái năm nó sản xuất ra một cái, nó in ra một cái đồng 2 đô ha, 2 đô 2 đô 576 may mắn nha này. Đây. Này, 1776 này, 1776 này là cái năm là thành lập Liên Hợp Chủng Quốc Hoa Kỳ nha này. Tới năm 1976 là kỷ niệm 200 năm, và cái năm 76 đó, năm 1976 là nó in ra cái tờ tiền đô 2 đô may mắn ha. Rồi cái con này là em sẽ tặng kèm cho anh em một cái đồng tiền 2 đô năm 1976 luôn ha, đồng tiền thật nha anh em. Anh em có thể không tin đồng tiền thật thì anh em có thể xem lại clip cũ của em ha, cách đây vài ngày nha, em có ra ngân hàng em test luôn cái đồng tiền này cho anh em, là thiệt hay giả rồi ha. Em nói là em làm rồi. Và để kèm cái hộp này là một con ship đây, John Kennedy ha. Đây, cái con này giá trị sẽ tầm cao nha anh em, phỏng tay John Kennedy, một con tàu chiến cờ Mỹ và tàu chiến ha, tàu John Kennedy ha anh em ha. Con này anti-weather ráp, còn đã lên lửa ha, đã lên lửa thôi nha. Hàng sưu tầm nên không có gì để gọi là nói quá hay là nói bớt gì hết nha. Rồi, chất lượng của hàng là nó gần như mới nha. Anti-wear Brad đồng giá cổ ha anh em ha, năm 1992, giá trị sưu tầm rất là cao luôn. Riêng con tàu, chủ đề tàu này là giá trị rất cao rồi nha, không những là khu hàng còn chất lượng như mới mà nó còn full hộp luôn nha anh em, full hộp không thiếu cái gì hết nha, hộp zin luôn nha. Và được tặng kèm một cái đồng 2 đô năm 1976, đồng tiền may mắn ha. Cái tờ 2 đô này vì sao nó gọi là đồng tiền may mắn là vào năm 1976 ở Mỹ xảy ra một cái sự kiện là một chiếc tàu bay nó rớt ha, nó rớt, trong đó chỉ có một người sống sót thôi, và trong túi người đó chỉ còn đúng một tờ 2 đô năm 1976 ha, nên nó được gọi là đồng tiền may mắn của thế giới luôn ha anh em ha. Rồi em bán cái con này giá 3.500.000 nha, hàng sưu tầm cực kỳ cao nha anh em. Em sẽ tặng kèm thêm một đồng 2 đô năm 1976 cho anh em luôn. Đồng tiền này tặng kèm rất là đúng, rất là ý nghĩa luôn ha. Một số anh em mà cái đồng tiền 2 đô là, một số anh em cứ nói là em có một đồng 2 đô năm 1776 ha, là anh em đọc nhầm cái số này, là cái này là một ngày thành lập của nó ha, thành lập Liên Hợp Chủng Quốc Hoa Kỳ nha anh em. Rồi cái năm này chính là cái năm sản xuất đồng tiền nha anh em. 3,5 triệu chỉ trong clip này ha, tặng kèm cái đồng 2 đô năm 76 ha. Đó là phần zip, chuẩn bị tới phần vỏ nha anh em, phần vỏ Zippo. Anh em chờ em xíu em làm ngụm nước nữa ha. Vỏ thì em sẽ không bao ship nha, rồi em có nói trước nha, vỏ là em bán không bao ship. Anh em mua kèm zip thì nó bao ship luôn rồi, không có nói ha. Rồi anh em mua rồi thì chịu thêm 30.000 tiền phí ship giúp em nha. Rồi. Anh em mình đã rõ ràng rồi ha, bắt đầu vào vấn đề nha. Rồi, con này là chủ đề xin hãng khắc ăn mòn, chủ đề hai mặt luôn ha, mặt sau có chữ gì quá chừng hết, cửu âm chân kinh hay là gì đó. Con này là lề bảo hành nha, nghĩa là hãng nó bấm lại một lần nữa là 2 dấu bấm ha, 2 dấu bấm. Rồi cái
Cái vỏ này em giao lưu với anh em giá 180 nha, 180 508 luôn nha. Chủ đề hai mặt luôn, một chủ đề hàng cực kỳ hiếm luôn ha. Cái chữ gì thì em đọc không ra nha, em không hiểu. Rồi 180. Rồi cái vỏ nha, 108 nha. 180 nha anh em, 180. Rồi anh em có ruột anh em bỏ vô, anh em tập trích hay làm nó rớt gì đó cũng không có tiếc ha. Rồi tiếp theo lên cho anh em một cái vỏ năm 2015 nha. Cái vỏ này là nguyên bản luôn. Rồi, vỏ này không có bị gì hết. Rồi, cái vỏ này cũng giao lưu với anh em giá 1.800.000 lộn 180, 180 ngàn nha anh em, 180 ngàn không bao ship, 180 do 215, tình trạng không cắn mớp gì hết luôn ha. 180. Anh em chốt thì chụp màn hình lại giúp em nha, tại hai cái vỏ nó có đồng giá với nhau nên em chụp dài cho em dễ biết nha. Rồi có cái vỏ La Mã năm 98, nó có cái gượng như này một xíu, nó gượng thôi nha anh em, nó gượng một xíu thôi ha, không có ảnh hưởng gì hết. Rồi nó kiểu như caro trước và sau luôn ha, năm 98. Rồi cái vỏ này em giao lưu với anh em giá 220 nha, 220 ngàn ha, vỏ nguyên zin luôn ha. 200 thôi, 200 thôi nha, 200 thôi, 200. Giờ thì thiệt cho cái vỏ này quá đúng không anh em? Ok, anh em chốt cái vỏ nào anh em cũng thì chốt là 200 ngàn. Vỏ là mã 200 ngàn. Rồi lên cho anh em 3 vỏ ha. Và clip này kết thúc tại đây luôn ha. 3 vỏ và một mớ zip ha. Anh em chốt nào cứ chụp màn hình nhắn tin qua Zalo giúp em nha. Bên em nhận đặt cọc mới đi hàng nha anh em. Và chúc tất cả anh em có ngày mới vui vẻ luôn nha. Xin chào tạm biệt.